zawai chu be vekula politics lampang kan suya case sensitive tak te issue sensitive deuh kan suya ton trum chu somi video hi endai te ang mini som panga lai mai thei thu kan suya ton trum ga kan ti to chu english in tong sia enge sai ha ka thia cha ka ga tong le lin hi ka thiam lo hi mani in te si cha kan thuina ton trum mai he video ka la en mia lo wa atong hi mi zo tong kan la ling vel lo na ni chu mo chu ton trum mai he kan ti to ba chu ni ya chu ti ngan thu ko pui te lo kan ti bo kan tum chuang lo wa enge ni sai le te kha tu na hian tong kan la ling don ni pathian thu sai tong la ling chu win lo en thrin mai thea so mi thu sai hi mi zo tong kan han ling chin do ni ten comment la ma kha ni le thiam lo em mai ti to pon mai thea ne ka thiam vak lo ama ka chu nol pui na kan khria thiam thei dan tu kan le chenang tu na lo ngai tha chin da to Hello. Hope you're doing good. Today I'm going to talk about something that I have never talked about before in my life. Si bai wo le ino thatlan ka winga voina hianin kan thiu sei tu chu ni da kan sei ngai lo kan sei do da ni atin ka khia te ko mi pha chi han sei nei em Hello. khami chin kha tho sei tu ni khia an thu do sa na sa mai sia Hope you're doing good. Today I'm going to talk about something that I have never talked about before in my life. It is regarding my body and my relationship with kon sei tu chu at tak sa le athil e chung cha kon sei do na ka kon sei do na ka ling ta ke food. Nobody really knows about this unless you have shared the living space with me, unless you have tu na ka kon sei tu hi ka bun nai te in kho sa thina ni mo ka tiang in ni dam lo cho hin tu manin khret ka ring lo wa been really close to me in the past few years and has known me since my childhood. You wouldn't know. ka te tong min khria te ni bo lo chuan chu mo no ma hen ka ni mal chan chen ka on sei chok do na ni ti chu So I wanted to share about my personal experience about this topic. So as you can see my body, I'm not min huang hianin han ti ka khomo ka tak sai min huang hianin thau lo tu kan ni lo wa tin cheng lo tu kan ni bok hek la wa too fat and I'm not too skinny. So I have always been pretty much the same, but of kaum da na hi course I have turned into a grown woman compared to my preteens and early 20s. in khoi lo mai thea ka te lai ka tle ngol chho lai mo tin he zong kan ni chho lai te ngai to chung ka tak sa he pui tin ve chho vio to ni han ti ni ka tak sa hi ai thak dang nam na sa ve vio to ni an ti chho ve la ni My body has changed a lot. So I struggled a lot with my relationship with food and how I viewed myself. chu wang chang ka chu e dan chung chang vel hang te hi ka be chho vio mai tin ka ngan ka ri na chung chang te po hianin han soi se la ni mo han khel te po ka hlo vio zel mai I used to get a lot of criticism regarding my weight. I was never skinny enough. So chen ka chuan in ngan yang che ka ti chu dik chi lo me the ma ko chu ngan yang i khiam tha tok lo mo i fit zai tok lo min ti deuh te panom thrin hei mi zo chu khal kan lo ma wa chun tham dang thrin ka chun khal hian no lom lu tuk lo nia model te hian khal nul ngai lo wa ka tiang deuh khan i che ka i khiam tha tok lo min ti tu te panom ve thrin ati as some of you may have known about my past, I participated ka hun kal to te ka tang chuan in he mi beauty ngan yang mi zo kan khe the ta no chu miss than na kan ti mai thun kha miss than nai kan ti zo vek me he ti ma ten ka ten na sa em thrin ti in khianga in a lot of beauty pageants. So naturally, I was expected to have a chu mi ni wang chuan ka tak salan da na po moi vio tu a i be se ka ne ya model-esque figure, and I tried my best. chu mi to chung ka thei to ko chu I was never skinny enough, even in my own eyes. ke ma nge po hian in ka du thu hi chu ka in sam bi lo ti ma wa che zai fit zai chu ka ni ke in ti bi lo fa
I would work out 5 to 6 times a week. Cao khát à vui ngó trong vui học té các exercise của các trainer của workout trainer. When I was in my 20, 21, 22nd till I was 23. Cùng sum ni pathum kan hi chho thleng khan ka bei chowa. I would work out vigorously. I would do powerlifting. Lifting te mo ri choi te ka tia. I would go on walks. I would do Ke kal te le thil dang dang mo thlan han ti chu zoi the nang chi te. cardio exercises regularly, and I would go to different types of dietitians. Ai zo la te po hei dietitian an tia doctor lampang mo ka tiang ang lampang ang chi te po ha ka ron sa ni hei le in le khami taksa control na to velang te po ha. And I would see the dietitian every week or so. We would take my measurements. We would Ka tin kam thuina ka measurement te kan la take my weight. We would make, she and I would create this chart together for plan te kan siam ti khan chat te kan ang wa nge ne ang pa bak tu ha mo. what I'm gonna eat from the moment I wake up to my Jing ka tho tanga ti khan in ka thil ei tu te ti khan ko tin kan siam ho thri kan siam don thuina. breakfast, lunch, all the snacks and the dinner and the amount of Tui ka in tu thleng in wa man na kan siam tak thrin ti. water I'm gonna drink, the type of food I'm going to eat every day throughout the week, and the end of the week. Ni tin ka tlo nen ka top no ma te po. We would discuss about Ka ti ha ka thil ei tu ho in dot te te kan sei thrin ni. what I enjoyed, what I didn't like, and all the physical aspect of my body I have tried. Mo ka taksa ka tiang khan in a ka taksa ta na thatu khan thei to kan taksa thatu te ka ti ka taksa lan moi the na tu khan thei to ka chu ve thrin na ti mo. Tun ma lo be thrin na sa ja ka sei cho nei chu. And trust me, when I said it, I had put a lot of effort into changing my body. See, I wanted to change my body. That was my problem. My mom would say, there is nothing wrong with you. Ka nu cho nen a ma poi the nem ti men ti thrin na ma ko chu ka taksa ti dang lam tu khan lang moi tu khan thei to chu ka chu ze la. And I would say, I know there is nothing wrong with me. I'm perfectly healthy, but I'm not skinny enough. Ni ang ma poi nom thei nem ka ti ke po chu tiang in ka in du khop lo ni lo ma ko tle ma han lan che ka ti to meng o lan che khiam de wa kha ka du a be ni mai la. I'm not perfect. Like, I don't look like my other friends on stage. You see these girls on stage, I would show them the pictures, like they are so skinny. Ma se hei andaran hei competition tan chu thrin ta khata khan ka thian te ka ti pui te ho taksa te ha ka mu thina hei an ni chu tiang hin taksa ne ya chu wang chon tran la ka langai ni mo ma ba ka la nei ni ka ti ve thrin ni nan en te che. Look at me, I'm not skinny enough. And when I looked back at the pictures of me when I was 21 and 22, I was so skinny. Kum som ni pa som ni pan ni lai vel ne na ka in compare kan khai khen phe chon ka ti lai khan in ka chek moi view maya ka ria moi view maya amna ka tun nuwa he chon tle min khal de wen ti ve te pon ma na. Compared to my body now, I was very skinny, and it makes me so sad that I used to think that I was not skinny enough. Chu wang chuan in ka ti hun lai anga chek ria moi zat mai ka ni ta lo kha khri om ka ni ti ni. Because other people told me so, and I don't blame Tin mi dang ho khan in khami thu kha I chek tok to lo ti khami na khri thrin bok sia an ma ni phe ka chu ka va dem ho chuang lo wa ka tian sei wang khan. them. Of course, if you're gonna be on stage, if you're gonna nia stage ma kan din chu ka ti mi pui ma ka in participate in a beauty pageant, you should put your absolute best kan thei to kha kan chu chu ngai ti ka mai. effort, and I did. And just because I was parading on stage with a face full of makeup and glittering gown, Stage ma in chei moi tak mai le makeup zong zong na ka tinga ka in lan wang khan. you wouldn't know how I felt inside. I did not feel good in my Yan ni ang kon fi view ngi min ngai mai the ma se ani ta ka chung in du khop lo ve ta te mai ka ne ka in du khop lo ve thawa chu min khia pui khyak lo mai the ya. body. I wanted to change my body so bad. I was Chu mi chu han siam dang lama han ti po ka du ve la tu ka ne mo. so detached from my body. I never listened to what my body was telling me. I would overwork myself. Ka taksa hian in atok to ti in sign mi kon pe ma se ka thin lung hian ngoi te ka be ngai ni ka ti ve na chu thrin ani ti. Ha ki min som ve ngai thak to lom.
and I would restrict myself from so many kinds of food. My chu mini wang chuan chu tam tak chu ngai nang ei tuk tam tak ka in khep pa relationship with food chu wang chuan ka ei le in chung chang hi a buai ve do nui mai ni has been very complicated. I to kan tiang deuh tiang kan be ri tuk don lo ning man ta ken speed hi avei hi pen kan tiang nge would restrain myself from a certain type chu pa ngai kan ti tam tak te la ka tang hianin ka in la khang en long nge ka in sum of chowa food. I would try my best to get away from it. to pa chua And now we are here. Now chuan hei hi kan lo thleng ta mo he tim mi din mun hi ka lo ni ta it's the start of 2024, and last year has been an amazing kum sang hi la som hi pale kan lo chuang kai ta ni kum te kha han ngai to khan kan hun kal to te kha ko pui ka ti ya in na so na tam tak te pok journey and an amazing improvement regarding my spiritual journey. ka tha lam pang jin kong po chuang khop mai So ti chuan in one day I have come across this video talking a woman talking about weight gain and obesity. You see, I had put in so much effort and regarding food in my body, I don't understand when I see clinically obese people, right? It's not that ti chuan he din hun hi kan lo theng ta sang hi la som ni pali ka tak sa chung chang ka lan dan te ka ri na chung chang te le ka i le in chung chang video siam te on ngai ta kha tiang siam ngai tu ko pa min wan ti mi pui te kha ka wa huwa po ni khan pa chong lo chu tiang in I hate them or anything, but like I used to question, why can't they just put a little bit more effort and have discipline and just maintain a healthy, normal life, right? Just because I was able and tried so hard. ka soi so le rak me thai kha mi video thao chung chang le kha mi roi na chung chang kha mi vel video kha siam lo ngai ta ni le ka tiang video siam ka muwa ting ka khia ka en non to lo wa chu ama ka lo ngai to chu na tinge mo han be ve ta sak mai se te mak tok lo wa ni ting ai dang ka nei ve thok chen ti To maintain my body as the way that it is, and I'm not even happy, by the way. I'm not happy, even when I tried my hardest, right? And I had the audacity to judge other people. ama ko chu te ka se bang chung ka tak sang kan lung oi ta ti na chu ni ha lo ka thei top chu ka chua ka lung oi bik chung lo ama ko chu ka thei top ka chua thina wang khan mi dang ka khia thiam na ai chon khia thiam lo na ti ve mai se ti ngai dang ha ka lo nei ve thui na ti Asking this question in my mind, this question, why can't they just ti ve mai se ka be ang khan be ve mai se ti kha tum ha chon ngai dang ka nei thui na nei ti ni chu do the same, right? How stupid is that? How stupid is that? I used to ask that question in my head. kha ti ngai dang ka lo nei thin kha a thla ka in ti ati Yeah, this hi ka zo te ni azula my cat Azula, she got neutered today, and her anesthesia is still wearing off, so she just wants to be really close to me. dam thabak lo ngoi de ni ang chu bang chung ka bu nai ma du ti hen ka po ma nei he ti Okay, so let's continue. kan sun so bang So yeah, in that video, video she ina was chuan really going Ama deep, kha- and she started ano talking thuk about the maya. psychological aspect ngai nang khan di of a weight na gain, chung and chang it a really resonated with me. a ka gong hun dan te kha a soi chho ta na And the thing that really resonated with me was when she said, "Are you eating food because you lack ke ma a tho soi ka ngai thla kan ni hang khoi do tu chu he hi ni affection ya and care?" And I've known about this about myself, that I have grown up in a family, in a household where showing care and affection in a physical way, even in a verbal way, was not normal. Like, we live together, physically we are close, ka soi bu vak lo me the a chon chu soi thiam ha riu mai a ngai nang he thil kan ei hian nin ta ka chon in thil kan ei hian kan tak samo na tu la ti vel point kan ei lova ke ni a be kin ama point se ke ma ka chung ko pe chon in chung te min ruwa ta ti sa ngai nang he ei le idang zong te ni mo tin trong kam pon min ruwa leo leo ko mai a but we have emotionally distanced ourselves from each other, and we really never showed affection or care towards each other. But we love each other. You know, we have a close bond, and I love my family. I always will. We deeply care about each other. We are still learning how to express that to each other as we grow up. I'm not here to trash my family or anything, but we had a very somehow dysfunctional and difficult tuần tháng qua hiện cái lệnh phổ thấu và mà có chú sẽ chuang in hay cái nhìn này in mà cái nhìn này in cái tiền cái chuột ông lộc mà đã cái lệnh phổ cho phía về
cái chung thế cái sợi xiêm là nhiều lâu này tỷ về là còn sợi trâu nín cái kia cái hết thiếm vắt tạt đầu phao cho cái cái chỗ nào hết thâu cái sợi chuột thiếm chia đâu này family all my childhood growing up, so I've always known tiền line ăn chung còn dẹp lâu cho nên bụng thế mình là đâu họ sẽ về đâu có mình mấy thầy this about myself, but I never understood how it would play out in my adult life. How chú khang lại cái tiền lại bố hoặc là cái chung của chân là các lên thu hiện nên anh tiếng nghe cái mà hoa này chỗ đó anh tiếng nghe còn là chỗ đó tí cái ngày tuổi ngày biết là it was going to impact me, how what ways it was going to show up. So when I was a child, when I wanted attention, I would show it. I am not one of those avoid. cái tiền lại cho nên mình lại sắp xếp cái tỷ cho cái lần chỗ tiếng mấy chuyện khác cho anh thuộc chuyện là cái tiếng cái này về chuyện đâu vậy attachment type of people where they just push away people. I am the opposite, the anxious attached person. That's me. I would cry if chủ trong cái tập mấy giờ là cái lòng chuộc tập mấy giờ thế này chứ I didn't get the type of affection that I wanted. I would cry and it didn't help. I threw a lot of tantrums because of wanting to get a little bit of affection, a little bit of care, a little bit of attention, and I didn't get it, and I just got used to it and I grew up with it, and I never expected to get affection in that way anymore by throwing tantrums. Mà sẽ anh em ta trong cái tiếng cái nào các con lừa cái những người sắp xếp tiếng cái lần tiếng về thiên ông gì ông em thấy chân chuông là các con đen sầu nuông cái tiếng cái chỗ cái chính xuân xuân em biết đó chân chuông ông gì này tạc lâu này thì tôi có cái tiếng về thôi á cái tiếng về sầu cho na anh cho con chú. I have realized about this recently, and up until recently, I couldn't understand why I would eat a lot of things that I didn't even like. It is one thing to eat something that you like, right? It makes you feel good. The nutrients, your body needs it. Understandable, right? I intake a lot of food that are very. Cho nên cái đặc sắc ta là lâu tuồng gì thế? Ồ khác, ngày này căn lối này sao? Cái ngày tuổi chuyện nào cái đặc sắc ta là lâu tuồng, thì chúng ta tiếng một cái anh là tí mà ở chỗ cái ấy chỗ nó sao biểu dễ là tí về là suy chỗ nên cái kia. Because my body needs the nutrients, right? But there are certain types of food that my body does. Kan tak sai na mo te chu ma ko chu thren khate chu kan tak sa mo ni lem lo hi kan e na ska e na sa ni ani pu ni ve tho mai thei te ti ani mai thei it's not needed at all, and consciously I know it, but subconsciously I have this love-hate relationship with food. I would still eat it, but why, right? I could never understand. I know that I don't need it, and after I eat it, it makes me feel so bad. Ka ko om ta chu khatiang ka e kha ne no khang atinge mo ka e thrin le kha ti kha ngai to na om ta ne chan chu kan khret to chu ma khi tak sa mo na lam pangai pe mo chi kha ni ya. Now I had put on this extra few pounds on my belly. Ka dula te khan ti khan thau te kan siam so na. Of course, I work yeah, so ta chu ka la na sa out almost all of the time, so I'm not gonna be like clinically obese, but just to make me feel sad. Ani na kon sei ta ka chuan in tiang a he thau pung lam ni lovin tak sa moi ta ka do wang khan khati anga tak sa thau lo le khana ma khan khriom ti na han la thwen si ni. Just this enough amount to make me feel sad, I would eat it, and I cannot stop myself. I could not stop myself. It's not that I have this eating disorder. Mà sẽ to me vào ngót trong cái xiêm thế ngót trong xí là eating disorder hắn tiếng gì cái tiếng cái này tí nó thấy cho你trong là and I'm addicted to sweets or anything. Mà cái tiếng hàng hay ấy rất này control thế đó nó cái này thấy cho你là mà it's not like that. It's mostly when I'm alone. When I'm around friends, I don't crave for anything. Mostly when cái mà có khoa trang hiền tiếng ấy đấy là các anh xuống thầy vào lầu về lại truyền á một lại truyền tới đây nó cái nằm hô tây trong cái gì vậy tí. When I'm alone, mostly when I've been detached from reality, when I'm in my mental space too much and I'm completely detached from my body, that happens. I will crave for a certain type of food and I will eat it and it doesn't even make me feel good at all. I question myself, why did I eat that again? Why did I do this to myself? Mà sẽ cái tiếng mà thế mà anh ấy thì anh ấy khan mà có cái nỗi mà tiếp xuống là có tiếng một cái ấy để truyền lại cái đó nó lâu xin một lại thì khai ngày tuổi về truyền thông này. And so now the uncomfortable feeling sitting in the back of my head, I have confronted it. I am not running away from it. I did not run away from that psychological aspect anymore, and that is very difficult to do. It was very challenging for me to do, and it was not like my caregivers in my childhood did not give me affection because they hated me or anything. It was because we had a very dysfunctional family when we were toddlers. Cái này giúp bị tốn là nó em giúp lòng cái thiệp chuyện đâu này tôi say khi liên tục gặp bên khởi đầu mấy thế younger sibling
My brother, he was very sick until he turned 12 years. So he used to get all of the attention, and I am very healthy. I'm so blessed. I don't even catch the flu. Like, if you are someone who is really struggling with food, just ask these questions to yourself. Are you eating this item? Are you eating this cake, this ice cream, this chocolate, etc. because you want to shove it down? còn soi đó là cho nên các tiếng ấy để nó cần thiếu ấy chuyên là khai em vắng cái này thì hàng ngày tụi tao là túi tỷ vàng không phải mấy ấy này em thì về là còn soi này chứ không? Your throat, like you are shoving down some type of emotion that you don't want to process, or are you eating this because of lack of emotional closeness? Because that is what we need the most, even more than food and water, right? Because when we were a child, emotional closeness was needed in order for tiếng chân khát su hay in nhầm nan ấy để in hi cái chút cái này về chia đâu cả cái thiểm chia đâu mà có chân suy để thuyền na chân khát chân mua tới phụ vắc lâu tay lại ăn nữa nó khởi động tên ấy để in đó mà ăn chuẩn mấy giờ là chung tới bộ chỗ anh về thấy thôi thì về các bạn suy này khác thì cái in niệm còn thì về us to get food and water, right? Our caregivers would provide for us food and water because we are emotionally close to them. So if you don't have that emotional closeness, even though you don't want to admit it, or you're running away from it, or you don't realize it, it's not going to change the fact that you need emotional closeness in your life. And just as I did, you can be physically present with someone and don't have any emotional closeness. cái tiếng cái lỗ này chuan ấy để in nó mà chính film mấy đầu khan cái miền hậu sự tất cả ha anh chính cái đã truyền tới hành xiêm mà lúc tụi lại cái tiếng ông đầu khan nằm đàn tới ông mà tụi cái thì về là sới này mèo. So emotional closeness can show up as just a simple hug, someone giving you a kiss on the forehead, someone having your best interest. Because after emotional closeness, what we need is emotional safety. If you grew up like me in a household where you did not feel emotionally secure, lúc này khi ở tên live về nó hun tắc lâu hậu sắp về chuyện nó khôngมีcòn lên số lúc anh ấy là in là mà hắn phải về nó lệch tập này mấy thầy thế bằng thế không có tiếng về cái tập lâu này nị chuan thì you're not gonna want to feel safe in your body. You're gonna want to detach from your body like I did, and that is a painful experience. ấy để in là mà chuan lâu khan. So when we talk about security, it doesn't have to be physical abuse. I hope nobody experiences sexual or physical abuse. That is extremely horrible, and nobody on this earth deserves it. Mo nó mà trốn lâu khan tiếng cần từ sẽ ta cái tiếng đặc sản lần đó là mình đang lâu bị duy tên lâu sấy sấy duy tên ăn hẳn tọt khan khăn là từ số chuyện nó cái tiếng cái tuộc lâu đó cái lòng mong đón tắc em thì về là sấy. Surviving abuse is one of the hardest things a person can go through, and another type of sấy rồi đâu sấy từ họ bùi tôi tiếng họ bùi thế mấy là họ còn tiếng bữa này xuống lâu mà họ cho còn lần ta cả cho nên chúng ta hay cái video xem hi mình đã có sẵn về đó mình sống thì đó là nhỉ tawp chắc cái đầu end chuan về chắc cái này cho đi fakawm thleng vì khai này thứ sấy cho có bùi thế mấy hành tỷ tuổi bọn cái lệ thiếm lâu hôm rồi này bọn cái lệ bọn cái khai đầu cái bằng này bọn team đông cho sấy cho khai thâu mình cho hành đạt cho lồng dung hi học sẽ em mà hàng về khát thứ sấy này thứ sấy khai không đáng bùi cho nó mà lại ấy là in dung sang anh này tết lại chân chân tết còn sấy đặc sao lâu thao đâu mình đang sấy sấy trên tết khai ông mất đi cho tết sấy khát tiếng tết lâu tóc về này chuan số tiếng khát tiếng thì là phải thao về là nhỉ mẹ lẽ là khó lẽ tụi tao phất mấy tiếng to